chọn môi. Chọn môi. Bây các mẹ biết hết con em này. Đầu tiên đây. Cả chúng ổn lại. Đây cái đây bạn cho hai. Đây mà bún bì ấy đó vậy. Còn cái đây làm khác. Bao nhiêu? Ba mươi quý, nhà một tháng thì phải đưa ra đi lắm. Ba bài cha mua nha. Đặt chân, đặt chân. Đặt chặt tung con chân mua nào nhỉ? Đây là con. Camera đó nói chơi cái clean clean không cái clean hôm nay chăm mấy mà Tempong masak.
Lời clean không? Cặp bài môi. Tạo lắm vô tao đó. Cái này lại cũ đó, tôm hai kìa. Bài so đây nè. Ấy là nó bài so số còn bài so đặt để tôm chẳng sao bay thì cô ngoài ham. Nào. Lạo nhiều điều. Chả so nó bẻ đi. Đi bơm ấy. 7 cái á. Dạ.